Đây là một chủ đề rất nóng, giá nhà ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh. Tại sao giá nhà ở hai thành phố này lại cao đến mức nhìn bảng giá là muốn ngã ngửa? Có đúng là nhà ở đây đang đắt nhất thế giới hay không? Và với đồng lương còng lưng của chúng ta, bao giờ mới mua nổi một căn hộ? Đặc biệt chúng ta sẽ so sánh giá nhà ở Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh với những thành phố lớn trên thế giới để xem chúng ta đang đứng ở đâu trong bản đồ bất động sản toàn cầu. Hà Nội, thủ đô ngàn năm văn hiến và giá nhà đúng là ngàn năm tích lũy. Chung cư trung bình giờ cũng trên 50 triệu đồng một mét vuông ở những khu vực ngoại thành như là Hà Đông, Long Biên hay là Gia Lâm. Nếu bạn mong ước có một căn hộ ở trung tâm, Ba Đình, Hoàn Kiếm thì hãy chuẩn bị tinh thần. Giá có thể vọt gấp vài ba lần trên một mét vuông. Những dự án ở khu vực Tây Hồ hay những khu mới thậm chí chạm mức 200-300 triệu đồng một mét vuông. Đó đang là giá của những căn hộ trên trời, tức là những căn hộ chung cư. Còn nhà đất thì sao? Ở phố cổ Hoàn Kiếm, giá đất mặt tiền đã lên đến trên 1 tỷ đồng một mét vuông từ cách đây rất nhiều năm rồi. Nghĩa là 1 mét vuông đất ở đây đủ để mua cả một căn hộ xịn ở tỉnh lẻ. Trung bình theo thống kê đầu năm 2025, một căn hộ 2 phòng ngủ ở Hà Nội có giá khoảng 5,2 tỷ đồng. Với một gia đình trẻ thì đây đúng là một con số khủng khiếp. Còn thành phố Hồ Chí Minh, Hòn Ngọc Viễn Đông thì giá nhà cũng viễn đông. Chung cư ở quận 7, quận Thủ Đức bây giờ giá cũng đang rất cao. Nếu bạn muốn quận 1, quận 3 hay những dự án ven sông như là Landmark 81 thì có lẽ là không nên mơ, bởi vì nhìn hoa cả mắt. Đất mặt tiền ở những khu phố trung tâm thì cũng trên 1 tỷ đồng một mét vuông. Một căn nhà phố ở đây vài chục tỷ là chuyện bình thường. Theo thống kê đầu năm 2025, căn hộ trung bình ở thành phố Hồ Chí Minh bây giờ có giá là khoảng 8,2 tỷ đồng, cao hơn ở Hà Nội vì nhu cầu và chi phí xây dựng ở đây thì luôn bỏng tay. Nhưng khoan, vậy đây đã phải là những mức giá cao nhất trên thế giới hay không? Chúng ta sẽ có những so sánh chi tiết với những thành phố lớn như là Hồng Kông, Singapore hay là New York. Giờ hãy xem giá nhà so với thu nhập của chúng ta đau lòng cỡ nào. Để biết giá nhà có thực sự đắt hay không, người ta dùng một chỉ số, đó là giá nhà trung bình chia cho thu nhập trung bình hàng năm của một hộ gia đình. Lưu ý ở đây là của một hộ gia đình chứ không phải là một cá nhân. Và cái chỉ số này càng cao thì càng khó mua nhà. Hãy xem Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh chỉ số này là như thế nào. Ở thành phố Hồ Chí Minh, chỉ số này trong năm 2025 ước tính là 33,5, đứng top đầu châu Á. Thực sự thì chỉ đứng sau Thâm Quyến của Trung Quốc. Nghĩa là giá nhà đang gấp 33,5 lần thu nhập trung bình hàng năm của một hộ gia đình. Ở Hà Nội thì chỉ số thấp hơn, khoảng 19, nhưng vẫn cao hơn nhiều so với các nước phát triển, nơi mà chỉ số chỉ tầm là 6 đến 7. Điều này cho thấy mua nhà ở hai thành phố lớn của Việt Nam đúng là một giấc mơ xa xỉ. Như vậy là một hộ gia đình ở thành phố Hồ Chí Minh cần hơn 30 năm thu nhập để mua nhà, ở Hà Nội cần gần 20 năm thu nhập để mua nhà. Nhưng đây là chỉ số thu nhập và thực tế ai cũng phải tiêu tiền. Trừ đi tiền ăn uống, tiền đi lại, tiền học hành, tiền nuôi con, rồi là rất nhiều những chi phí khác. Bởi vì cuộc sống không chỉ có cái nhà, cuộc sống còn quá nhiều vấn đề khác, thì thời gian tích lũy có thể lên đến 40-50 năm ở thành phố Hồ Chí Minh và 30-40 năm ở Hà Nội. Tính theo hộ gia đình, cứ tưởng tượng bạn bắt đầu đi làm từ năm 22 tuổi, bây giờ cần khoảng 50 năm để mua nhà, thì khi bạn 70 tuổi thì bạn sẽ có nhà. Hoặc cùng lắm là 30 năm. 30 năm thì lúc đấy bạn đến tuổi về hưu rồi bạn mới có được nhà. Với một điều kiện là giá nhà vẫn giữ mốc ở kiểu như thế này chứ không tăng quá đột biến ở trong tương lai. Mua nhà ở đây đúng là một cuộc chạy marathon cả đời, mà chạy cả đời chưa chắc đã đến đích. Vậy vì sao giá nhà tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh lại cao? Địa lý là một trong những thủ phạm lớn khiến giá nhà ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh cao ngất ngưởng. Gọi địa lý thì hơi phức tạp nhưng chúng ta cứ hiểu nôm na là đất chật người đông. Hai thành phố này không chỉ là trung tâm kinh tế, văn hóa mà còn có những đặc điểm khiến bất động sản luôn nóng hổi. Hà Nội, thủ đô nằm ở đồng bằng sông Hồng, với diện tích hơn 3.300 km2, nhưng đấy là tính cả những quận, những huyện ngoại thành. Khu trung tâm và kể cả khu trung tâm mở rộng ra, quãng từ vành đai 3 di ra di vào một chút thì vẫn tương đối là nhỏ. Nhưng nó tập trung nhiều thứ tốt, cơ quan nhà nước, trường học tốt, bệnh viện lớn và cả những di tích lịch sử văn hóa nữa. Quỹ đất ở trung tâm gần như cạn kiệt, muốn xây mới phải ra ngoài ngoại thành như là Đông Anh, Gia Lâm. Nhưng ở ngoại thành, tiện ích như là trường học, bệnh viện, trung tâm thương mại thì lại không bằng, nên ai cũng muốn bám lấy trung tâm, đẩy giá nhà lên cao, nhất là từ khu vực vành đai 3 trở vào, bây giờ thì từ khu vực vành đai 3,5 đổ vào.
Hà Nội còn có sông Hồng và hàng loạt hồ. Nhà view hồ hay là ven sông giá sẽ đắt gấp đôi gấp ba so với những khu vực khác. Mà nếu không có hồ tự nhiên thì sẽ đào hồ nhân tạo là có view hồ. Thậm chí biển nhân tạo người ta còn làm được. Hạ tầng giao thông cũng là một vấn đề. Hà Nội đang tiếp tục xây metro, như là tuyến Cát Linh Hà Đông đã hoạt động, nhổn ga Hà Nội cũng đã chạy rồi. Nhưng giao thông thì vẫn ùn tắc, đặc biệt là giờ cao điểm. Những khu gần trạm metro hay là đường vành đai 3, vành đai 3,5, giá nhà tăng chóng mặt vì tiện ích di chuyển. Nhưng nó vẫn không thể cao bằng những khu vực trung tâm, đi làm rất là tiện, đặc biệt chuyện học hành của con cái. Còn thành phố Hồ Chí Minh, thành phố nằm ở vùng Nam Bộ, trung tâm kinh tế phía Nam, với diện tích hơn 2.000 km2, nhỏ hơn Hà Nội nhưng lại đông đúc hơn. Quận 1, quận 3 là trái tim của thành phố Hồ Chí Minh, nhưng đất xây dựng ở đây thì làm đâu mà còn nữa. Muốn xây mới, quận 7, quận Thủ Đức hay là Bình Tân, nhưng ngay cả ở đó giá nhà cũng không hề rẻ. Thành phố Hồ Chí Minh có sông Sài Gòn và hệ thống kênh rạch tạo ra những khu vực view triệu đô. Hạ tầng ở thành phố này phát triển nhanh, nhưng nhu cầu nhà ở vẫn vượt xa nguồn cung, và thế là giá cứ tiếp tục leo thang. Dân số cũng là một bài toán khổng lồ đẩy giá nhà lên cao. Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh là hai thỏi nam châm hút người từ khắp nơi đổ về, khiến nhu cầu nhà ở luôn cháy hàng. Học tập ở những thành phố này xong thì nhiều người muốn ở lại và tiếp tục công việc của mình. Vì theo một câu nói quen thuộc, về quê không có gì để làm. Hà Nội dân số khoảng gần 9 triệu người và con số này vẫn tiếp tục tăng. Và con số này cũng chưa tính đến rất nhiều người nhập cư tạm trú, làm việc và học tập tại Hà Nội. Tỷ lệ đô thị hóa ở Hà Nội đã tăng nhanh. Năm 2000, tỷ lệ đô thị hóa chỉ là 30% và bây giờ lên đến gần 50%. Người trẻ từ các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Hải Phòng, Quảng Ninh, Hòa Bình, vân vân đổ về Hà Nội tìm việc, lập nghiệp, khiến nhu cầu nhà ở tăng vọt. Dân ta thì lại có câu an cư thì mới lạc nghiệp, nhưng nguồn cung ở Hà Nội thì sao? Thành phố Hồ Chí Minh thì còn khủng khiếp hơn, với dân số ước tính khoảng hơn 9 triệu người. Đây là trung tâm kinh tế số 1 của Việt Nam, thu hút không chỉ người trong nước, không chỉ người miền Nam mà cả người miền Bắc và tất cả các vùng miền đều đổ về đây, rồi cả người nước ngoài nữa, chuyên gia, doanh nhân Hàn Quốc, Singapore vân vân. Tỷ lệ đô thị hóa ở thành phố Hồ Chí Minh đã chạm 85%, cao nhất cả nước. Mỗi năm thành phố này lại đón thêm hàng trăm ngàn người nhập cư từ miền Tây, miền Trung, miền Bắc, nhưng nhu cầu nhà ở thì lại cũng hụt hơi một lần nữa. Ngoài địa lý và dân số, còn có nhiều yếu tố khác khiến giá nhà ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh cao chóng mặt. Ví dụ, ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, những dự án mới thường bị nghẽn vì vướng pháp lý. Nhiều dự án bị đình trệ do quy hoạch, do kiểm tra đất đai hoặc đặc biệt là do thiếu vốn. Chi phí xây dựng cũng tăng mạnh, sắt, thép, xi măng, nhân công khiến chủ đầu tư phải đẩy giá bán tăng lên. Kết quả là nhà giá rẻ gần như tuyệt chủng, chỉ còn những căn hộ cao cấp. Một điều nữa xuất hiện rất thường ở Việt Nam đó là ở hai thành phố này và cả những thành phố nữa, đầu cơ là trò chơi của rất nhiều người. Dân đầu tư mua nhà đất để lướt sóng, chờ giá tăng rồi bán. Điều này làm giá nhà bị thổi phồng, nhất là ở những khu trung tâm hay là những dự án hot. Người cần nhà thì không có nhà để ở, mà người đầu cơ thì đang có rất nhiều nhà. Vấn đề nữa là cả Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đều thiếu nhà ở giá rẻ và nhà ở xã hội. Từ năm 2021 đến năm 2024, hai thành phố chỉ hoàn thành khoảng 25.000 căn hộ nhà ở xã hội, trong khi nhu cầu là hàng triệu căn cho đến tầm nhìn năm 2030. Nhà ở xã hội giá rẻ khoảng dưới 25 triệu đồng một mét vuông, chỉ chiếm từ 5 đến 10% nguồn cung và không đủ đáp ứng nhu cầu của những người có thu nhập thấp, mà những người có thu nhập thấp và thu nhập trung bình mới là những người chiếm phần đa ở trong xã hội. Bây giờ, hãy so sánh giá nhà của Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh với những thành phố lớn ở trên thế giới. Hãy thử nhìn giá nhà ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh so với Hồng Kông. Hồng Kông luôn được mệnh danh là một trong những thành phố đắt đỏ nhất trên thế giới về nhà ở, bởi vì diện tích của họ thì rất nhỏ và dân số thì cao. Giá nhà trung bình ở đây vào năm 2025 là 19.000 đô la Mỹ trên 1 mét vuông, tức khoảng 500 triệu đồng trên 1 mét vuông. Gấp 4-5 lần thành phố Hồ Chí Minh, gấp 6-7 lần Hà Nội. Nhưng điểm khác biệt là thu nhập. Thu nhập hộ gia đình trung bình ở Hồng Kông là khoảng 100.000 đô la Mỹ một năm, tức là khoảng 2,5 tỷ đồng. Nghĩa là dù giá nhà thì rất đắt, nhưng người Hồng Kông vẫn có khả năng chi trả tốt hơn nhờ thu nhập cao hơn của họ. Singapore thì có giá nhà trung bình là khoảng 12.000 đô la Mỹ trên 1 mét vuông, tức hơn 300 triệu đồng một mét vuông, thấp hơn Hồng Kông nhưng cao hơn Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh. Nhưng điều giúp Singapore trở nên khác biệt ở đây là hệ thống nhà ở công chiếm 80% nhà ở toàn quốc. Và thu nhập hộ gia đình ở Singapore thì tất nhiên cao hơn nhiều lần so với Việt Nam, hơn thành phố Hồ Chí Minh, hơn Hà Nội. Nếu mà Việt Nam học được mô hình nhà ở công của Singapore, có lẽ giấc mơ mua nhà sẽ trở nên gần hơn. Cũng ở châu Á thì Seoul có giá nhà trung bình là khoảng 10.500 đô la Mỹ trên 1 mét vuông, đâu đó khoảng gần 300 triệu đồng.
thấp hơn Hồng Kông và Singapore nhưng vẫn cao hơn Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh. Hàn Quốc có chính sách nhà ở công và hỗ trợ vay lãi suất thấp cho người trẻ. Seoul cũng kiểm soát đầu cơ bằng thuế bất động sản cao, giảm bong bóng giá nhà. Nhưng người trẻ ở Seoul, giấc mơ mua nhà của họ cũng xa vời không khác gì người trẻ ở Hà Nội hay thành phố Hồ Chí Minh. Ở Mỹ thì New York có giá nhà trung bình là khoảng 14.000 đô la Mỹ trên 1 mét vuông, tức là khoảng 350 triệu đồng trên 1 mét vuông, cao hơn Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh. Một căn hộ khoảng 50 mét vuông ở Manhattan sẽ có giá hơn 1 triệu đô. Chỉ số ở New York là 9,5, tức là trung bình một hộ gia đình ở New York mất khoảng gần 10 năm để mua được một căn nhà. New York cũng có nhiều phân khúc nhà ở, từ căn hộ cao cấp cho đến nhà ở xã hội. Chính quyền cũng hỗ trợ người thuê nhà qua các chương trình voucher. Như vậy có thể kết luận rằng giá nhà ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh không phải cao nhất thế giới về giá trị tuyệt đối, tức là quy ra tiền. Nhưng đối với giá trị khi mà chúng ta quy ra thu nhập bình quân của một hộ gia đình trong một năm thì ở Hà Nội con số này là 19, ở thành phố Hồ Chí Minh con số này là 33,5. Việc mua nhà gần như là nhiệm vụ bất khả thi với thu nhập trung bình của một người bình thường. Quỹ đất khan hiếm, dân số đông đúc cộng với việc đầu cơ, thiếu nhà rẻ và lạm phát là những thủ phạm chính khiến cho giá nhà tại thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội luôn ở mức cao ngất ngưởng. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Bạn đã chạm vào giấc mơ của mình hay chưa? Hãy để lại dưới phần bình luận. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.